K2 Salah Alex. Salah Alex thì counter cứng quá. Nội chiến à? Mình lại thấy có những cái tên Việt Nam ở đây rồi. Tình hình là như thế nào đây? 92VN. Quan Vũ Haran, thủ nhà bằng Alex thì thủ nhà bằng Richard thì toang rồi. Đùa chứ 75 triệu sức mạnh cũng cứng đấy. Nãy không kịp nhìn đấu nào kỳ. Ây da, hai bên Zero qua lại à. Nãy bây giờ mình không để ý. Đây có con Attila đang hút nhà CM này. Sao không nhồi được đây, ít lính nhở? Thua 5% máu. Đúng rồi, mình thấy cái nhà Babylon nó không ngon đâu. Cái nhà đấy kiểu nó cứ bị không được tối ưu ấy. Nó cứ bị thập cẩm. Hai clan top đầu nội chiến. Hai clan chủ yếu là Việt Nam. 86 triệu này thì cũng chả zero nổi. Tầm này chắc cũng đang online ấy. Người Việt Nam lại đánh nhau à? Lý do là sao đây mọi người? Tại sao lại đánh nhau như thế này? Cái này là tí nữa là lên group Facebook kiểu gì chả có một bài. Một bài khi còn ít. Đây nha. Bên BW này có vẻ là lực hơn nha. BW là mình thấy có vẻ lực hơn đấy. Ai đang cầm ES92. Như vậy là 3 kingdom, lộn 3 liên minh. Xoay kinh. Và ở đây thì có vẻ như là phía 92VN là đang là bên bị tấn công. Còn tại sao bị tấn công thì chúng ta vẫn chưa biết được. Chu Du 90. Bò bó xôi ạ. Cờ Lan em ai? Sao đánh nhau vậy em? Sao đánh nhau với Tân Nguyễn? Ây da. Thậm chí là còn rally qua lại luôn ạ. Ông nội bò bó xôi này bị rally xong ông ấy cũng rally người khác luôn ạ. Kingdom Việt Nam nội chiến ạ. Trận chiến của những đứa con cờ đỏ sao vàng. Kỷ niệm lễ quốc khánh muộn. 2092 quyết định bắn pháo hoa ăn mừng lễ quốc khánh. Nhưng mà tầm này online thì mình nghĩ là rất là khó để zero. Có ông này nè, ông bò bó xôi này. Nếu như mà bị nhồi lính nhá, là ông bò bó xôi này là bị zero nhá. Tại vì ông bò bó xôi này thứ nhất là ông đấy đang đi cho rally. Ông ấy cho rally là ông sẽ không tele được, ông không bật khiên được. Nên là nếu mà nói đúng ra là cái rally Quan Vũ này nếu được nhồi lính là ông bò bó xôi sẽ đi viện này. Đánh như vậy là hơi chủ quan nhá. Không có ai nhồi lính rồi, các cha.
Nhiều rally dữ vậy ta. Trên này thì cũng là Quan Vũ. Nhưng mà với cái tình hình mà rally mà cả hai bên đều online như thế này thì rất là khó để mà có thể zero được nhá khi mà đang online. 92 VN chơi dơ phá hôi tiếp tế cho tụi kia phá MGE. Thì như mình thấy này là phía của bên BW ấy là đang bị ăn debuff nhá. Như vậy là chứng tỏ của cái bên mà đang cầm cái đền thờ ấy, cầm kinh ấy, là bên đấy họ đang giúp cho bên 92 VN nhá. Mình thấy họ để chất tịt cho bên 92 VN và họ để cái debuff cho bên BW. Mặc dù bên BW thì mình thấy là khỏe hơn. Cái này là lại đánh nhau để kiếm kill MGE. Lỡ mắc Constantine thì kẹp con nào hả? Thực ra thì nếu mà mắc Constantine rồi thì nếu mà đánh đồng thì mình nghĩ là kẹp Ethelflaed cũng được cho nó có đam. Chứ còn nếu mà kẹp Doan thì mình nghĩ là chỉ đánh được ở trong Sunset thôi. Chuẩn bị có giả nạc để mua. Đang đánh rune. Để bên này đang xem nội chiến Tý Hưng Nguyễn. Nãy giờ xem đánh rune rồi. Bên 92 có một người làm thủ tướng. Thế tại sao làm thủ tướng mà vậy là ES92 phụ BW. Ok. Vâng. Eric rally liên tục luôn ạ. Alex. Cái này là không biết là có thanh niên nào có tưởng yên bình không. Cứ rally cái ông 89 triệu này khó lắm. Không nhồi rally khó lắm. Đa số chỉ book kill thôi. Nhất là ông đang còn online nữa. Và không bên nào chịu thua bên nào luôn ạ. Nếu như phía BW họ rally thì bên 92 cũng trả lại rally luôn. Ăn miếng trả miếng luôn. Mặc dù là phía BW thì lực chiến và bot có vẻ là lớn hơn. Eric có online nha. Đã bay. Ở Kingdom hạng CD vài KVK toàn kinh làm khoảng 10 tài khoản làm hết. Em cho một đứa bay trộm về nó xóa luôn tổng tư lệnh của em. Bay trộm là ẩu rồi. Có gì thì cứ phải nói với Kingdom trước. Mình nghĩ đây có khi cũng có thể là một pha book kill trá hình. Hai bên giao lưu trao đổi chiêu thức một tí. Lên điểm kill. Bên này là 2092 thì chắc là hôm nay cũng đang đua con Almani Tori rồi. Xong cái nội chiến này lại có cơ số ông phải bay. Mình thấy ít khi nào mà nội chiến xong mà lại bình thường lắm. Khó hòa giải. Nội chiến thiệt. Ý là anh nói vui thế thôi. Thì kiểu như là 92VN bây giờ họ cũng phải đánh thôi. 92VN bây giờ đã lỡ nội chiến rồi, nhưng mà tóm lại là như nào nhỉ? Phá MGE
Phá MGE mà phá vào tầm này là dở rồi. Phá phải tầm khoảng 5-6 giờ sáng dậy phá xong rồi bay vào 5-6 chiến. Em vô 5-6 đây. Ok em. Có một thằng MGE mà được 92VN hậu thuẫn à? Nhưng mà nó có khỏe không? Ý là cái ông mà phá MGE ấy, ông có lực không? Ây da, Gigamet thủ thành ạ. Gigamet thủ thành. Xong, ông này zero à? Không, chưa, 5 triệu. Có online. Chỉ phá M bình thường mà. Các bạn chơi các bạn biết là những cái event trong game thì nó sẽ nó tổng kết vào 7 giờ sáng ấy. Thì các bạn muốn phá thì các bạn phải căn vào giờ đấy chứ. Chứ còn giờ này các bạn cho người ta cả buổi tối để người ta vượt lại thì cũng thế à. Mấy cái event 20 chọc cũng vậy. Mình ăn event 20 chọc là mình toàn ăn vào 5 phút cuối. Đố ông nào vượt được luôn. Trừ khi là ông ấy cũng búp. Tức là vào 5 phút cuối ấy, nhiều khi mọi người có thấy ở cái khoảng cách. Mình ví dụ những event 20 chọc đi, khoảng cách 1-2 triệu điểm nó ngắn lắm. Mình búp cái gì nhở, cái tăng luyện lính ấy. Mình làm tí là vượt ngay à. Nên là ông nào mà trừ khi có thỏa thuận trước nhá. Còn nếu mà không có thỏa thuận trước ấy thì mấy phút cuối ấy là cũng phải canh. Thấy thằng kia không phải, thấy mấy ông top dưới mà tăng pao ấy là lúc đấy là cũng phải úp ngay. Chứ còn chủ quan là chỉ có mất thôi. MGE thì cũng thế. MGE thì tại vì bây giờ ấy, cái ngày cuối cùng ấy là ngày hôm nay này là búp Q vẫn được điểm. Thì các bạn búp vào cái giờ cuối cùng còn được, chứ ngày xưa thì ngày cuối cùng đâu, ngày xưa cũng vậy mà. Quên. Tại vì ngày cuối cùng là búp Q ấy, thành ra là cứ khoảng 6 giờ sáng dậy búp. Búp đơn giản nhất thì cứ cử một đạo mạnh nhất ấy ra đứng giữa đồng. Rồi bạn cho một đống ạc farm tông một cái ạc đấy. Phút chắc phải lên cả mấy triệu điểm. Almani Torre. Re với Ri thì cái đấy là kiểu như là tiếng người ta là tiếng Anh Mỹ hoặc là tiếng Anh. Rock F2P đọc tiếng Anh Việt khan béo ạ. Khan không gầy. Anh ơi, F2P nên ở Kingdom chết hay bay về Kingdom mới hit room? Nếu mà có Kingdom mới để hit rương nhá thì mình nghĩ là nên bay về Kingdom mới hit rương nhá. Kingdom chết thì khi nào mà bạn chán rồi bạn về Kingdom chết, hoặc cái Kingdom mà bạn hit rương ấy, họ chơi lâu quá, họ chơi lâu quá, họ đi hết rồi ấy, thì bạn cái Kingdom thành Kingdom chết cũng được. Chứ còn nick yếu mà về Kingdom chết thì thứ nhất là bạn cũng đâu có ở trong những cái người mà người ta cầm cái Kingdom chết đó đâu. Bạn không ở trong những cái người mà cầm cái Kingdom chết đấy thì bạn cũng đâu có được hưởng nhiều lợi ích đâu. Có cái là farm game với lại chơi game nó thoải mái, đỡ bị áp lực KVK, đỡ bị áp lực zero hay là gì đó, đỡ bị phá. Kingdom chết là đặc biệt là đỡ bị phá farm. Những Kingdom đông ấy lâu lâu có một ông nói dở hơi, ông ấy chán đời xong ông ấy đi zero hết ạc farm ấy, thì Kingdom chết thì trường hợp đấy sẽ ít hơn, vẫn có nhưng mà ít. Ngày xưa không có giai đoạn nước rút, nhưng mà cái ngày cuối ấy, không có giai đoạn nước rút nhưng mà cái ngày cuối nó vẫn là ngày tiêu diệt. Mà ngày tiêu diệt ấy mới là cái ngày búp kill dễ đấy. Ngày tiêu diệt thì cứ đứng im đấy để cho ạc phụ hút thôi, lên điểm nhanh các bạn. Các bạn cứ khoảng cứ cho cái đạo ví dụ các bạn muốn không bị lộ đấy đúng không? Các bạn cho cái đạo lính của bạn ấy đi xa vào. Sau các bạn tele cái ạc farm ra gần cái đạo lính đó. Rồi các bạn cứ lấy ạc farm các bạn tông cái đạo lính đó thôi. Lên điểm vèo vèo. Ạc chính các bạn búp khiên. Thế là đối phương không làm gì được.
Hình như bây giờ có cái skill phá khiên thì phải. Mà không biết là có phải phá khiên không ta? Phá khiên hay tele ta? Nói chung là búp kill dễ mà, muốn là làm được à. Búp kill để cướp top ấy. Chẳng qua là làm thì nó hơi mang tiếng một tí. Mình thì không bao giờ mình phá MGE cả, tại vì bên Kingdom của mình ấy, họ xếp MGE dựa trên đánh nhau ấy. Thì anh em cứ đánh nhau nhiều là tự nhiên được top thôi. Tuy là không được top cao nhưng vẫn đủ tự triệu hồi. Anh còn nhiều speed không à? Chắc mình còn khoảng ít à, mình chắc khoảng 1 năm tăng tốc, 1-2 năm gì đấy chả nhớ, ít lắm. Xích chó cấm tele, skill mới cơ, có skill mới mà. Có cái skill mới phá khiên hay là cái tele khi mà sử dụng ấy là cái thành phố nó bay về zone ngoài mà. Mà không biết là nó có phá khiên không nữa. Mình quên rồi. Cái này thì đúng là nội chiến thật, nhưng mà mấy cái ông pao to này thì toàn đang online không à. Nên là nếu mà muốn đánh thì mình nghĩ là phải nhồi lính vào rally đi. Nhồi lính vào rally đi để win ấy, để lấy lời ấy, chứ còn đánh như này giống kiểu book kill cho người ta quá. Rally lời hả? Tại thấy kiểu mấy ông ấy vẫn online ấy. Online với lại không phải nhồi lính vào thì lời mới nhiều được, chứ còn nếu mà cứ như này thì đâu lời mấy đâu ta. Anh sợ là rơi vào cái trường hợp mà bên họ thương nặng còn bên mình chết lính ấy. Cái ông 8 mấy triệu này thì thủ bằng CMG thì hơi toang. Ông này cũng là nick cũ thôi, chơi trước mình. Có phá khiên. Hình như búp xong qua 0 giờ UTC đổi lại tên cho bảng xếp hạng. Thực ra thì một khi mà đã búp ấy, một khi mà đã búp kill để phá thống đốc ấy thì kiểu gì người ta cũng biết à. Xác định là búp xong chạy, chứ còn búp xong mà đổi tên này kia thì để làm gì. Đúng không? Một cái mục đích mà người ta búp để người ta phá thống đốc ấy, là cái mục đích đấy là người ta đã tính là kiểu như là hớt cú chót rồi. Người ta tính là hớt cú chót để người ta chạy rồi, nên là đổi tên hay không cũng vậy à. Chơi vũ phải mắc nhá Sơn. Hoặc là nếu mà lên được 51, 55 ấy thì chắc không cần mắc cũng được. Nhưng mà hơi hiếm. Lại căn bản ấy, con quan vũ ấy mà không mắc ấy, cảm giác nó cứ không bị lực ấy. Mặc dù cái chiêu cuối quan vũ ấy nhiều khi là cũng chẳng kích được đâu, nhưng mà vẫn phải mắc. Năm 1, 5 năm mình thấy có mà. 51, 55 đến 52, 55 cũng nhiều lắm chứ không phải ít đâu mọi người. Cái tỷ lệ hôm trước mình có xem ông nào cũng tính ấy, đó là cái tỷ lệ mà các bạn nâng mà được 5155 hay là 5115 ấy, nó khoảng 1 phẩy mấy đến 2% ấy. Trung bình là khoảng 80 người là sẽ có một người nâng được nhá. Thì nói chung là nếu mà bạn đủ hên. 1555 thì lại hơi khó quá. Đùa chứ 1555 là cũng khó, không thua gì 5155 đâu nhá, thậm chí còn khó hơn đấy. Cái skill mà nâng được 1555 mình thấy còn hơi bị khó đấy nhá, tại vì cái chiêu đầu tiên ấy là đâu cũng phải là khóa đúng không? Khóa mấy chiêu sau thì dễ, chứ chiêu đầu tiên là khó đấy. Thật đấy, con tướng nào mà nâng được như vậy mình thấy là hơi bị nể đấy, ông nào mà nâng được 1555 ấy. F2P có nên về Kingdom chết không à? Cái đấy là tùy mục đích chơi game nữa nha Trần.
Mình nghĩ là mới chơi thì không nên về Kingdom chết nha. Về Kingdom chết là khi các bạn chơi lâu rồi ấy. Bạn về Kingdom chết thì bạn chơi cho nó yên bình, chứ còn mới chơi về Kingdom chết, thứ nhất là về Kingdom chết ấy, toàn mấy ông lão làng không à, người ta mạnh rồi ấy. Nhưng mà cũng có thể cũng được, nếu như mà bạn quen mấy cái ông đấy thì bạn về Kingdom chết rồi người ta nhường cho bạn những cái top ấy để bạn bắt kịp với người ta thì ok. Nhưng mà nếu mà về Kingdom chết mà bạn lại cũng chẳng được nhường, xong đánh nhau thì bạn về Kingdom chết thì bạn về sau ấy thì lực của bạn yếu thì cũng thọt cơ. Mình thấy bây giờ mấy Kingdom mới ấy, bạn bot nạp rương nhiều ấy, về đấy hit có sự sướng hơn ấy. Cái thẻ cài lại skill giờ không có mua được nhá, game củ chuối vãi. Game nó cho ra cái vật phẩm khóa skill ấy, reset skill với lại khóa skill. Reset chứ, cái vật phẩm reset skill ấy, cho xong cuối cùng không cho cách mua. Hứa hẹn cả tháng 2 tháng rồi vẫn chả thấy đâu. Hình như hồi đấy cho được 4-5 cái, mình xài gần hết. Đây 2092 đây ANH. Xem nãy giờ. Nên khảm kia trước hay khảm sách hay khảm đồng tiền trước? Khảm mình không hiểu ý của bạn Harry Nguyễn ở đây là khảm là bạn đang muốn đúc lên talent, đúc lên tài năng, hay là bạn đang muốn luyện một món từ đầu? Nếu mà luyện một món từ đầu ấy thì mình nghĩ là bạn nên chơi là full set tím có talent, xong rồi đúc sang hai cái trang sức cam. Tại vì hai cái trang sức cam ấy thì bạn lắp cho con nào cũng được. Nhưng mà nếu mà bạn đúc cho một set cam, mình ví dụ bạn đúc một set cam bộ đi, giả sử sau này bạn có muốn đánh cặp cung thì cái set cam bộ ấy bạn lại không thể nào dùng cho cái cặp cung được. Nhưng mà cái set trang sức ấy thì bạn dùng cho cung bộ kỵ gì cũng được, nó sẽ linh hoạt hơn. Nhưng mà trang sức thì hơi tốn nhiều nguyên liệu một tí. MGE thường có 3 mùa nhá, 3 mùa. Còn khi qua KVK chinh phạt ấy thì nó sẽ cứ luân phiên nhá. Còn trước ca chinh phạt thì cứ 3 con một lần. Một lần, 3 lần một con nhé, nhầm. Ví dụ như là 3 vòng CM, 3 vòng Saladin. Mới bay khỏi 2092 2 ngày xong. May nhá, ở lại đây là ăn zero rồi. K1 giờ úp Di nhá. Max CM úp Di. Alex mình nghĩ là không quá cần đâu, nhưng con Di các bạn chơi được nhiều hơn đấy. Ok Handy Nguyễn. Làm thế nào để được hàng đợi thứ 6? Hàng đợi thứ 6 là bạn nâng nâng bằng tech pha lê nhá. Hàng chờ thứ 6 thì bạn nâng tech pha lê sẽ có được 6 đạo với 7 đạo. Đa số là 7 đạo tốn nhiều tiền lắm, 7 đạo chắc phải khoảng 30 triệu đổ lên đấy. Còn AMZ này bố láo, KVK thì VNS làm hết. Ai à. Nhưng mà thật sự các bạn chứ cái đánh nhau ở trong game này ấy, nó cũng giống ngoài đời các bạn. Người ta có câu là kẻ thắng làm vua, kẻ thua làm giặc mà. Kể cả cái bên nào đúng bên nào sai ấy, chẳng cần biết đâu. Nhưng mà cái bên thua ấy bay đi rồi tự nhiên bị ấy bị yếu thế. Nghĩ cũng tức nhỉ. Mình thấy nhiều vụ cướp kinh ấy, cũng nghĩ cũng hơi chán. Kiểu như rõ ràng một kingdom đang chơi rất bình thường, tự nhiên bị đánh đuổi khỏi, kiểu như các bạn bị mất nhà, buồn vãi. Đang quen với những cái người chơi đó, đang quen với cái bản đồ đó, cái tên đó, cái kingdom đó, tự nhiên bị đánh bay mất. Cảm giác như bị chia xa. Tại vì lúc mà bị đánh bay ấy, đâu phải là tất cả mọi người đều bay về một kingdom đâu. Lúc mà không bay thì thôi, một khi bay ấy lại rất là dễ rơi với trường hợp là mỗi người bay một chỗ.
Đang nội chiến cho Hoàng Lê. vẫn có vài ông farm yên ổn thế kia không ai móc mỏ. Anh à, có cả Gigamet đánh đồng luôn ạ. Lại chiến đấu ở trên kênh chat của Doc F2P à? Đúng sai thì mình thật sự mình không biết nha mọi người. Họ đánh nhau thì mình qua xem thôi. Mỗi người mỗi ý. Chuyên bộ dùng trang sức nào hả? Mình nghĩ rằng có hai món trang sức mà ai cũng dùng được nhá. Thứ nhất là cái tù và, thứ hai là cái dao găm. Cái tù và thì tăng nộ, mà thật sự là tăng nộ thì con nào cũng cần hết đấy. Tương tự cái dao găm thì có cái debuff giảm máu, thì cũng con nào mới dùng được. Tính ra nãy giờ rally qua lại đấy, mình không biết là có lời lỗ này. Cái ông Fumi De Coco này, hình như là ông này mình không biết là có online không. Nãy mình nhớ là 89 triệu, xuống 85, giờ xuống 83. Mà map thường mà xuống như vậy là chắc chắn là đầy viện rồi. Nếu mà ông này mà offline nhá, chắc chắn tối nay sẽ bị zero. Với cái chỉ số như này thì khả năng là cũng là ít nạp hoặc là không nạp. Nhưng mà nãy giờ mình thấy là không chữa lính thì phải. Cứ đục dần dần thôi là kiểu gì cũng chết rồi. Ông full HP. Ông này mình không biết, nãy giờ mình không để ý ông này lắm, mình toàn nhìn ông này không à. Nó có on hả? Tại vì nãy giờ thấy anh thấy giảm power nhiều lắm á. Nãy không biết là 89 hay 85 ta. Nếu mà nó có online ấy, thì thôi xem rally nó làm gì, có lời không. Tại nó có online, người ta online nó chữa lính cho bệnh viện đấy, thì đâu được gì đâu. Hoặc là nếu mà đã rally ấy, thì phải rally cho bật khiên luôn. Tức là phải rally với 2 cái hoặc là nhồi lính để cho cái bên này họ bật khiên luôn thì mới ok. Chứ còn mà cứ rally một cái xong rồi chạy về thì người ta hồi lính thì cứ đi lại với thì không hay lắm. Hay là nãy giờ chết mất ít lính ta. Lý do mà sao nội chiến hả? Thì có ông có bạn Tân Nguyễn mà có nói đấy là do là bên 92VN hỗ trợ cho một người chơi khác phá thống đốc. Thì thì quyết định là bên 92BW họ quyết định là zero thôi. Đánh nhau, nội chiến. Mua sách vàng, mua nhưng mà chưa ghép không sao hết Harry Nguyễn. Mua thì thôi ghép cái bản vẽ để lấy cái gói mà lấy gói mà 4 trang bị cam ấy là được rồi. Chứ còn mà để đúc luôn tốn nhiều nguyên liệu lắm. Coco bên 1636. Tiếc cho nhà huyền thoại. Ủa cái này nhà huyền thoại hả? Này nhà huyền thoại hả anh em? Mấy cái vụ nhà này mình gà lắm, anh em giỏi mình đấy. Tính ra cứ đánh như này ấy là úp kill cho MGE luôn đấy. Để này xem hai bên luôn. 100 triệu, 600 triệu kill. Bình thường.
Nhà huyền thoại, nhà trên đỉnh mùa vừa rồi hả? Không để ý đến Bùi Hải. Nhìn không đẹp lắm nhỉ, nhà này thấy không đẹp lắm nhá. Nhìn nó cứ bị bình thường á. Tim hột không bay. Tim hột nghe quen thế nhở? Hình như cái tim hột hồi nãy mình xem ở cái kingdom nào mình có thấy đúng không? À, nhà kỹ năng, ok Bùi Hải, nhớ Bùi Hải. Nhưng mà không đẹp lắm. Anh thấy nhà này cứ bị sao sao á. Thực sự mà nói thì thống đốc nên để đua tự do sẽ hợp lý hơn. Thực ra Nguyễn Việt Đức thực ra ấy, tại sao mà người ta lại phải xếp đua thống đốc? Đó. Thứ nhất ấy, đây nè, hiện tại nhá, KVK trong game ấy nó diễn ra khá là nhanh. Mình cho là khoảng 2 tuần đến 1 tháng thôi là đã đến KVK rồi. Và khi vào KVK ấy thì sẽ có đánh nhau, mà có đánh nhau ấy thì cái điểm MGE ấy thì ông nào đánh nhiều thì chắc chắn ông đấy sẽ được top cao. Ông nào mà KVK mà đánh nhau nhiều ấy, chắc chắn là cái điểm giết nhiều thì chắc chắn sẽ được top cao. Tức là trong KVK là gần như là không thể xếp hoặc đưa tự do được. Đua tự do nhá, nếu mà đua tự do như Nguyễn Việt Đức nói ấy thì là kích nào kích bao đúng không? Nhưng mà đua tự do ấy, mấy ông toàn có búp kill thôi, chứ làm gì có ông nào luyện lính với lại úp bao đâu. Mình đảm bảo các bạn luôn, nếu bây giờ mà để đua tự do nhá là các bạn bị mấy ông farmer lấy top 1 hết. Mấy ông ấy rảnh lắm, mình nói thật luôn. Mấy ông ấy làm cho khoảng chục cái farm là mấy ông cứ tông nhà điểm kill lên nhiều các bạn, không chơi kiểu đấy được. Thứ hai ấy là tại sao phải xếp MGE. Thứ nhất là để MGE ấy, một là các bạn gọi là các bạn thưởng cho những người ở đánh KVK, họ cống hiến nhiều. Cái thứ hai xếp MGE ấy, để cho các bạn không có bung lực quá nhiều, làm tăng seed KVK nha. Bởi vì nếu như mà tăng seed KVK ấy, ví dụ đi các bạn đang seed A, seed C đi, tự nhiên các bạn để đua tự do ấy thì người ta cứ luyện lính lên đấy thì đột nhiên cái lực, cái sức mạnh kinh đơn các bạn nó tăng lên, nó sẽ tăng seed nha. Chứ không phải là đơn giản là cái việc là cạnh tranh hay không. Việc giữ seed quan trọng lắm mọi người. Bắc Can Constant 5511 đánh ông không được đâu Đức Nguyễn ơi. Cảm thấy đánh hơi toang. 2271 ok. Đấy, nãy vừa xem 2271 xong. 200k game mua sách lên T5 hay lên VIP 15. Mình nghĩ là không cần phải dồn hết game lên VIP 15 nhé. Nếu mà bạn thích VIP 15 thì bạn cứ từ từ, mỗi đợt tiêu game bạn mua một ít cũng được. Em mới mở chìa pha lê được một găng tay vàng bộ. Ây da, hên thế em. Tim hột bay rồi mới dám phải. Để dành Ki hết K1 mới mở thọt quá không anh? Chắc ý của Tùng thực phẩm là Ki vàng. Nếu mà chìa vàng thì mình nghĩ là sẽ thọt nhá. Tại vì chìa vàng thì mở sớm đi để lấy một số con tướng mà có thể xài được ấy. Với con CM này, con Mehmet, con nói chung là một số con tướng vàng thời gian đầu các bạn mà 5511 đấy xài cũng được. Sao chat lúc được lúc không với anh? Cái này anh cũng không chắc nữa Hoàng Lê. Tạm thời thì có tin nhắn nào anh vẫn đọc được hết mà. Còn từ phía em thì có thể là do mạng hay là vì cái lý do gì đó. Biết nguyên nhân cuộc nội chiến không anh trai? Nguyên nhân là thông tin thì có bạn Tân Nguyễn thì như trong kingdom này luôn đấy. Bạn kêu là phía 92VN này có hỗ trợ hay là tiếp tế gì đấy cho một người hay một liên minh nào đó phá thống đốc. Thì bên 92BW này đánh. Đấy là thông tin của cái bạn, một bạn báo về. Server tôi đua tự do không book kill KE. Đua tự do mà không book kill KE, thế thì cũng không tốt. Mình cho là đua thống đốc ấy. Cái việc đua thống đốc tại sao phải giữ điểm ấy để cho nó khỏi tăng pao. Chứ còn mà cứ đâm nhau và luyện lên vừa tốn lực không được làm gì ấy. Cái speed đó thay vì để tranh nhau mấy con tướng ấy thì vào KVK
thì vào KVK để chữa lính nó sẽ ngon hơn. Mình thấy là bây giờ chắc là phải đa số phải đến chắc phải 80-90% là Kingdom họ sẽ xếp thống đốc hết. Bên AMZ muốn đánh 92VN, đợi tên hột đi nó đánh. 100 ngày còn 20k nữa VIP 10, có thoạt quá không Huynh? Hơi chậm nhá. Coco có online. VNS xin có online không đây? $43M. Thật chứ mà. Cái này là ăn mừng Quốc Khánh muộn mọi người. Nãy giờ đốt pháo hoa liên tục luôn. Nữa này. 68M online không ta? Ông Coco này bay đi để chữa lính thôi. Ramset. Này, mọi người có thể nhìn nhá. Anh em có thể nhìn này, ở đây là chúng ta đang có là Ramset Nebu Rally nhà nhá. Mọi người thấy không? Ramset cung ấy, cung mà các bạn để rally nhà ấy, mình thấy nó không ngon nha. Đam trắng thì thua mà đam đỏ cũng không ăn thua hết đấy. Cung các bạn phải đánh theo kiểu dài hơi ấy. Nhồi lính ấy để bắn đam đỏ nhiều tí. Thấy rally bằng cung toang vãi. All in 200k game mua sách. Ây da, mua từ từ thôi Sơn, cứ chờ đến tiêu game hãy mua nhá. Không nhá, lại không nhá, không có quan hệ quan hiếp gì nhá. Tôi biết thằng này ở chướng nội chiến này. Ây da, BMW anh Dũng ạ. Cơ số người đã ngã xuống chăng? Bắt nộp 10 Beret, what the hell. Bây giờ bị địch nó đòi zero làm sao anh? Địch đòi zero là bình thường em. Võ mồm mà không phải sợ em. Em cứ đóng bỉm trước khi đi ngủ là ok. Selem Mehmet có ngon hơn Salah AE không? Mình nghĩ là không ngon hơn nhá. Anh ơi em xem bảng tài năng Salah. Tài năng Salah thì mình lại không có Salah nhá. Hôm trước mình có cái bảng tài năng của Saladin mình cộng trên web rồi mình xóa mất rồi. Hơi tiếc. Unmandatory hình như Unmandatory hình như có skill giảm đam trắng mà. Nếu mà có skill giảm đam trắng thì sẽ giảm từ AT luôn nhá. Cặp với Attila luôn. Cứ cái nào đam trắng thì nó giảm thôi, dễ hiểu mà. Sau 8 ngày 47k điểm VIP. VIP 8 chậm quá không anh? Gọi là cũng hơi chậm đấy. Hơi chậm đấy Nguyễn Anh Khôi Bùi. Em nên dồn game vào điểm VIP nhá, để lên VIP 10 cho sớm. Rally bằng Attila Takeda vẫn là lựa chọn số 1 để rally nhà đây. Sơn nếu vậy thì nên dồn lên game nhá.
Chứ VIP 15 thì mình nghĩ là không cần quá cần thiết là phải dồn đâu. Nhưng mà chắc chắn một điều là phải lấy game để mua sách. Chứ còn mà đánh pháo đài lấy sách thì đến Tết. Đến Tết mà Tết của năm 2023 ấy. Kể mà vào KVK đánh nhau như vậy cũng vui nhỉ. Mình chỉ thấy nội chiến là vui nhất. Tại nội chiến ấy, nội chiến chỉ có bật khiên thôi thì các bạn mới không bị zero. Chứ còn nội chiến mà cứ đứng trên lãnh thổ zero bình thường. Né Kingdom Việt. Nói chung là Kingdom Việt thì cũng hơi nói chung là cũng có cái này cái kia mọi người. Kingdom nào cũng vậy chứ không phải Kingdom Việt đâu. Drama ở đâu cũng có mà. Nói chung các bạn muốn chắc cú ấy, thì các bạn phải là cái người nắm đầu, hiểu không? Chứ còn mà các bạn mà cứ ở dưới dưới thì một ngày đẹp trời bị zero là bình thường. Game như chiến tranh ngoài đời các bạn. Ngoài đời các nước, các quốc gia nó còn lật kèo nhau, còn hơn lật bánh tráng nữa, huống gì mấy game này. The kẹp gì cho rất anh? Hiện tại thì chắc là kẹp Cha Giam là trâu nhất đấy Tiến Phạm. Hạng Vũ William Đức Nguyễn. Sắp tới sách mà chơi được bằng mũi tên. Mình nghĩ rằng sách chơi được bằng mũi tên chắc là sẽ bị rất nhiều người phản đối mọi người. Cái việc mà nếu mà cho đổi sách sang mũi tên ấy, đổi mũi tên sang sách ấy. Tại mình nói thật cho cái mũi tên kiếm dễ cực kỳ luôn. Mũi tên các bạn kiếm dễ cực kỳ. Nếu mà đổi như vậy ấy, thì vô tình sẽ khiến cho cái người chơi cũ ấy, họ không hài lòng. Nhưng mà mình thấy như vậy cũng được. Bởi đấy cũng là một cái bước để cho những người chơi mới ấy, họ bắt kịp với game. Chứ còn nói bây giờ mà farm sách thì đến bao giờ. Nhưng mà có thể là cho đổi thông qua một số event ấy. Chứ còn mà đổi khơi khơi kiểu như lúc nào thích đổi cũng được thì chắc là hơi bị bất công một tí. Qua lại xem kia đánh run. Bên này đánh cũng đang vui mà Hoàng Kiên. Drama Việt Nam mà chúng ta phải hit đi chứ. Ngoài đời chúng ta hit drama Phương Hằng với lại Từ Thiện, rồi trong game chúng ta hit nội chiến. Tính ra gần đây mấy cái nội chiến mà anh em mình xem là toàn Việt Nam không. Kiểu gì cũng phải có một phe Việt Nam. Hôm nay là chơi hẳn 2 phe Việt Nam luôn. Nghe nói sắp cho đổi mũi tên có giao ước. Chúng ta có đổi mũi tên có sách giao ước. Thì mình vừa nói rồi đấy. Người ta bảo là xem xét thôi. Còn đổi hay không thì cũng hơi khó đấy. Hello Tiến Phạm. T6. Bây giờ nói chung là anh em mình ngồi chém gió thôi. Thì nói cho vui thôi, thì bây giờ có nhiều cái lựa chọn để game phát triển mà. Thứ nhất là hôm trước mình có nói rồi, là có thể là thay vì cho các bạn chỉ một thành phố thôi thì có thể cho các bạn là cái thành thứ hai, cái thành thứ ba, đúng không? Thì nó cũng được để các bạn có thời gian các bạn xây thêm, có việc để làm. Thứ hai là có thể là sẽ cập nhật theo kiểu như là khảm ngọc và trang bị ấy. Mình nghĩ cái đấy khả năng rất là cao. Tại vì khi mà các boss hiện tại đâu, các boss mắc hết tướng, mắc hết đồ đó thì phải có một cái cho boss tăng sức mạnh chứ. Thì để kích nạp thì chỉ có tăng sức mạnh tiếp theo từ những cái mà boss đang có sẵn thôi. Chứ còn việc ra thêm tướng thật sự là nó bây giờ ra thêm tướng nó không hiệu quả mọi người. Một năm ra khoảng 10-12 con tướng ấy, boss người ta cũng chả lên kịp. Thì thay vì đó ấy, sẽ nâng lên những cái mà đang có sẵn. Cái đấy thì mình nghĩ là khả năng cao đấy. Ví dụ như là khảm ngọc vào đồ này, đồ cộng 1, cộng 2, cộng 3 này. Rồi tướng cam đạt chuyên môn đúng không? Quân hàm, tướng cam 7 sao, 8 sao. Như vậy mới kích nạp được chứ mọi người. Anh em mình thì không mắc, chứ còn anh em mình là những người chơi miễn phí ít nạp ấy, thật sự là cái doanh số mình mang về cho công ty ấy nó cũng không có phải quá cao đâu. Mà chính những người chơi nạp tiền ấy, họ mới là cái người chơi mà mang lại cái doanh số nhiều nhất. Thì bây giờ họ mắc hết rồi thì nhà phát hành phải nghĩ ra cái để cho họ mắc nữa chứ. Hệ thống chả biết cái gì ta, thú cưng thì game này chắc hơi khó.
Pet thì hơi khó. Hello Cảnh Trần. Hai hai bốn sáu King K1. Đánh Việt Nam còng lưng qua 2 đuổi King thì không đánh K2. Chịu. Khi nào có tướng Việt Nam về bro? Ây da, cái này mình cũng bó tay luôn. Theo như hôm trước mình có làm clip ở đấy thì chắc là không có đâu. Cập nhật thêm lính thủy. Mình nghĩ là nếu mà có thêm lính thủy thì sẽ dưới một cái dạng là map KVK nhé. Xây kênh đào, anh em cứ ham xây kênh đào. Mình nói này, nếu mà bây giờ game nó xây kênh đào nhá, anh em có biết là trong game này thực ra có một cái công trình người ta gọi là cái tháp canh không? Mọi người có thấy một công trình ở cái tháp canh không? Nếu là cho các bạn nâng cái tháp canh mà các bạn cũng nâng xong các bạn chả biết nâng để làm gì đấy. Thực ra cái việc mà thêm kênh đào vào game ấy, nếu mà quảng cáo đúng không? Người ta quảng cáo là cái kênh đào là xây quanh thành phố đúng không? Thì bây giờ thực ra thêm kênh đào thì nhà phát hành họ thêm một kênh đào xung quanh thành phố các bạn đi. Xong người ta kêu là cộng bao nhiêu cái chỉ số tường thành chẳng hạn. Thì thực sự nó chả làm gì cả, cho đẹp thôi. Nền văn minh hiện đại chắc khó lắm, Brad 143. Đang game đánh nhau bằng kiếm cung với ngựa lại cập nhật thêm mấy ông lái máy bay cầm súng thì không được. F2P môn kiếp cu ly. Thực ra thì anh em chơi game thì anh em biết. Mình ví dụ nhá. Ví dụ đi. Mình ví dụ là tương lai game ra hệ thống đập đồ. Ví dụ hiện tại đang là đồ ra lần đúng không? Thì mai mốt sẽ là đồ cộng 1, cộng 2, cộng 3. Đấy mình ví dụ vậy. Thì các bot đúng không? Các bot có thể đập lên được cộng 6, cộng 7. Nhưng mà anh em F2P ấy thì có thể đập lên là cộng 1, cộng 3. Thì lúc đấy thì các bạn cũng được tăng sức mạnh. Còn đương nhiên là bot nạp tiền thì bot sẽ tăng nhiều hơn. Mình nói các bạn rồi, bây giờ trong game bot mắc tướng mắc đồ nhiều lắm rồi. Trong khoảng 1 năm nữa là game phải có một cái bản cập nhật lớn một chút. Hiện tại thì game, tính ra mà game nếu mà nói đúng là thì các bot mà lớn ấy đa số là ấy tiền qua cái đập đồ với lại cái tech pha lê thôi. Nhưng mà đập đồ rồi cũng đến một lúc các bot ít nạp lại chứ. Ngày nào các bot cũng gói trang bị ra trận rồi. Ra thêm đồ mới nhiều khi cũng không hay cơ. Có khi lại game phải ra thêm đồ mới ấy, tự nhiên mình nói mình nhớ. Gần lâu lắm rồi chưa ra trang bị mới. Đúng rồi, những người F2P mới hứng để bot nạp đồ. Cái game này thực ra nó cân bằng rất là tốt mọi người. Game này nó cân bằng bởi nhiều yếu tố đó. Chiến thuật đúng không? Anh em đánh nhau trên đồng là chiến thuật nè. Yếu tố xây dựng, anh em phải xây dựng này. Anh em phải xây dựng lính này, rồi nghiên cứu này. Yếu tố gacha là quay tướng đấy đúng không? Anh em phải chơi vòng quay này, mở rương này là những yếu tố mà tỷ lệ phần trăm đấy. Anh em cũng phải chơi nhập vai. Nhập vai tại sao? Nhập vai là anh em luyện tướng cấp 60 này, anh em rồi anh em điều khiển tướng này cũng có thể tạm gọi là nhập vai đi. Game này kết hợp của khá là nhiều thể loại nhá, chứ không phải đơn giản là chiến thuật đâu. Và kết hợp nhiều như vậy ấy thì đồng thời mình thấy là cái việc mà người chơi F2P với lại người chơi nạp tiền trong game nó cũng khá là tương đồng ấy. F2P đủ nhiều để có thể đánh được mấy cái ông nạp tiền. Và mấy ông nạp tiền cũng có đủ nhiều F2P để mấy ông ấy hành. Khá là ok. Nhưng mà khoảng 2-3 bản cập nhật gần đây nhất ấy thì mình thấy là không có cái nào hay nhá. Cập nhật Viking, thêm 2 con tướng Viking gần như chẳng ai dùng. Thêm một cái tộc Viking hết. Gần đây là cập nhật hành khúc thời đại. Đánh xong ai cũng chê. Sắp tới là sẽ có một cập nhật nữa mà chưa thấy thông tin gì này. Map KVK mới nhá, Brad 143. Mình nói thật chứ map KVK mới mình cũng không thích lắm đâu. Bây giờ mà các bạn nghĩ sao? Bây giờ mình nói nhá, K1, K2, K3 là 3 cái nè. KVK chinh phạt là có hành khúc thời đại, anh hùng K với 8 trại.
Bây giờ mà ra thêm map KVK mới nữa thì nó chỉ làm mọi chuyện nó phức tạp hơn thôi. Cái map hành khúc thời đại ấy, mình thấy ra như vậy là thất bại nhá. Bây giờ mà ra thêm một map KVK nữa thì nó thật là game hơi bị thiếu ý tưởng đấy. Lính Viking yếu nhất hả? Lính Viking mình thấy cũng khá mạnh đấy, không phải yếu nhất đâu. Hello Lâm Danh. Lilith thì bây giờ nó có cái World Pass ấy. World Pass thì hồi đầu mình cũng chơi, nhưng mà nói chung là không hợp anh em ạ. Có những người hợp với những thể loại game thời chiến ấy, có những người thì hợp với những cái game mà thời người ta gọi là thời gì ta? Cái này gọi là thời thì đúng mọi người. Như mình thì mình hay gọi là những cái game mà đánh nhau dùng kiếm dùng cung ấy. Nhưng mà có những người họ rất là thích những cái game xài súng ống xe tăng nhá. Kiểu như là cộng đồng game thủ ấy, họ cũng chia thành nhiều cái cộng đồng mà có sở thích giống nhau. Ví dụ như anh em mình ngồi đây thì đa số là những cái người mà họ thích những cái kiểu mà thời trung cổ, đúng không? Đánh nhau bằng sức mạnh. Còn có những người thì họ lại rất là đam mê súng ống. Họ thích những cái loại súng, họ thích họ sự trỗi dậy của vương quốc, đúng không? Các vương quốc ở trong game họ đánh với nhau. Cho tọa độ em gửi trên báo anh coi. Ok. Ông mới bay về 92 à? Đâu mình đâu có bay đâu. Đi hóng mà. Tọa độ đây nhá. C11093 604 741. Tân Nguyễn cứ gửi tọa độ qua cho anh nhé. Trước hiện đại. Thời xưa. Rise of Kingdom. Chiến tranh cận đại. Chả biết dùng từ gì cho đúng các bạn. Lịch sử trải dài quá.
Mình nói thật nhá, nếu mà cái thời mà Gigamet đi mà đánh với Jisoo Shin á, mình nói thật các bạn sao mà đánh được. Thời Jisoo Shin hình như là đã có súng rồi. Hình như thời Jisoo Shin là khoảng năm 1600 mấy có súng chưa ta? Chênh nhau 4000 năm các bạn. Cái thời Gigamet còn ăn lông ở lỗ. Không, ăn lông ở lỗ thì hơi quá. Nhưng mà nói chung là chênh nhau 4000 năm thì làm sao mà đánh được. Game nói chung cũng hơi ảo. Thời xưa. Game thời xưa cũng được. Thidora với Zenobia mình chưa có tìm hiểu nhá, mình không nắm được là cái họ trong cái thời nào. Thời đại văn minh, ai nhắc cái tên đấy mình lại thấy nhớ ngày xưa. 92 vào chinh phạt. Mình nghĩ là 92 chắc là sắp vào chinh phạt thôi. Tại vì hết K3 rồi. K1 bên em chán ghê, chả kiếm được kill. Người ta không đánh thì ôi rồi, đép nhà bằng Edward ạ. Ước gì có tướng Hitler. Mình nói thật chứ anh em nghĩ là Hitler liệu có được cho vào game không? Hitler nếu mà nói đúng ra trên thế giới mình sẽ tạm gọi là bên phản diện đi. Người ta gọi là phe phát xít mà. Thì mình nghĩ là Hitler mà cho vào game là hơi bị khó. Người ta sẽ chọn những cái vị tướng mà theo cái dạng là phe tốt ấy. Jisushi một thằng thời kỳ hàng hải đó, và anh mới bảo. Thế mà trong game này Gigamet lại bắn mạnh vãi. Zenobia thời bao nhiêu anh em? Zenobia để mình Google thử phát. Zenobia. Thế kỷ thứ 3. Như vậy là Zenobia là khoảng năm 200. Zenobia là khoảng năm 200. Đến 300. Như vậy là vẫn sau, Zenobia là vẫn sau thời của Gigamet đến cả 1000 năm thì phải. Hình như 2000 năm, nói chung là cũng phải tính theo khoảng mấy trăm năm đến 1000 năm đấy. Đang nội chiến nhá. Nội chiến Việt Nam, đánh nhau Việt Nam. Captain Việt Nam Civil War. Em gửi rồi hả? Có Hạng Vũ mà không có Lưu Bang. Việt Nam mình có Lưu Bang mà em. Ok, cảm ơn. Tân Nguyễn đã gửi chiến báo. Ông 30. Này thì ây da. Khiếp. Ông FUHP này có cả cặp thủ mắc luôn ạ. Xịn thật sự ạ. Bao 75 triệu giết có chưa đến 600 triệu thôi mà có cả cặp kỳ thủ luôn. Ngon thế nhở. Salamon hả? Anh quên mất Salamon là cái gì rồi. Tiếp tục là một pha thủ thành bằng Quan Vũ ạ. Hạng Vũ Chandra ra lên nhà. Ây da, anh em thấy gì không? Anh em thấy gì không? Thấy gì không? Mình đã được thưởng cái gì này? Ây da, anh em có thấy không? Được lên tivi rồi.
Rock F2P đã được lên TV rồi. CM Constantine. Ui da, Constantine mà như này thì đép nhà không ngon lắm nhá. Lưu Bang Hàn Tín. Anh em có lời khuyên nào cho Rock F2P là để tìm hiểu về hạng vũ Lưu Bang không? Có nên luyện bộ phim nào kinh điển không? Hay là mình đọc truyện nhỉ? Dạo này đang rảnh ấy, chắc là kiếm bộ truyện đọc đi. Ngày xưa mình có quyển tập Tam Quốc truyện chữ ấy, đọc hay vãi. Đọc nên là mình biết Tam Quốc nhiều ấy, nhưng mà cái Hán Sở Tranh Hùng ấy mình lại chưa có đọc. Nên là mình cũng không nắm được lắm, mình cũng chỉ tìm hiểu qua mấy cái video trên YouTube ấy. Thì người ta cũng đại khái người ta có nói là Hàn Tín là cái vị tướng giúp cho Lưu Bang đó, đánh mình rất gọi là đánh thắng Hạng Vũ đi, có thể sai anh em đừng có ném đá nhé. Nhưng mà sau đấy thì Hạng Vũ bị Hàn Tín bị Lã Hậu là vợ Lưu Bang hay là gì đó hại chết hay là cái gì đấy. Chắc tí nữa đi, dạo này đang rảnh mà, tối đâu biết làm gì đâu. Gợi ý nhục bộ đoàn Kim Bình Mai ạ, vãi trẻ. Hán Sở Tranh Hùng. Hán Sở Tranh Hùng có phải là cái phiên bản bản mà mấy ông đóng Tam Quốc đóng đúng không? Hôm trước mình có xem 1-2 tập đầu ấy. Nhưng mà lúc đấy mình đang còn bị cái dư âm của cái Tam Quốc ấy, nên là mình không xem tiếp. Kiểu đang nhìn ông đấy đóng, mấy ông đấy đóng Tam Quốc rồi tự nhiên qua nhìn đóng Hán Sở nhìn không quen. Tạm thời mình vẫn thấy là bên Rally chết hơi nhiều. Dù gì thì cái bên này họ thương nặng họ vẫn chữa được. Này thì nhưng mà dù sao thì Rally là nhiều người góp lại ấy, chia đều ra thì cũng như nhau. Xuyên không thần thoại hả? Xuyên không thần thoại là phim gì? Hán Sở Tranh Hùng đúng không? Lên kênh mình có xem trên kênh đấy mà, có xem trên kênh người nổi tiếng rồi các kênh tóm tắt mà. Ông xếp lại nhé. Lưu Bang giết một loạt công thần. Ai da. Hàn Tín chết vì công cao hơn chủ. Mình thấy trên kênh của mình là mọi người cũng bình luận cái vụ mà Lưu Bang không đánh mấy, chủ yếu là Hàn Tín đánh ấy. Ông đóng Lữ Bố có đóng Hạng Vũ. Việt Nam toàn tướng giỏi vẫn không thấy game ra. Mọi người phải hiểu là mỗi quốc gia ấy, người ta có những cái gọi là gì ta, cái định hướng nó khác nhau mọi người, chứ đâu phải là nước khác ra được rồi nước mình cũng ra được đâu. Nói chung là cái việc mà ra tướng ở Việt Nam ấy thì mình cũng có nói từ đầu rồi. Đó là gợi ý thì gợi ý thôi, còn ra được hay không là chuyện khác. Mình thì cá nhân mình vẫn chưa thấy một tựa game nào nhá mà nói sao ta, có game ra tướng Việt Nam đấy, nhưng mà ý mình là chưa có một tựa game nào mà mình chả biết diễn tả sao hết đấy. Mình vẫn cảm giác là những cái nhân vật lịch sử Việt Nam ấy mà đưa vào game cực kỳ khó cho mọi người. Thậm chí kể cả là game của Việt Nam làm đi, mình thấy là cũng rất khó để mà ra mắt rồi đấy. Bởi vì đâu có phải dễ mà các bạn đụng chạm đến lịch sử đâu. Những nhân vật đấy là những nhân vật mà có thể nói là lịch sử nổi tiếng của Việt Nam mà bạn đụng vào, bạn xuyên tạc đi. Nó lại nhất là có một cái này các bạn phải hiểu là khi game ấy không có ai mà làm game giống y chang nguyên tác ấy các bạn. Không có ai mà đi làm cái nhân vật game giống y chang người ngoài đời hết ấy. Đã vào game ấy là người ta phải thêm mắm thêm muối vào cái ngoại hình để cho nó phù hợp với bối cảnh. Nhưng mà Việt Nam mình sẽ không thích cái điều đó. Mình không nói là anh em mình thích hay không, mà mình đang nói là đa số người Việt Nam họ sẽ không thích, đúng không?
Bây giờ vào game đúng không, mà bắt thiết kế đúng ngoại hình của mấy anh hùng Việt Nam đi thì mọi người nghĩ liệu nó có bắt mắt không? Mình không nói là đẹp hay xấu mà nó sẽ không bắt mắt. Thứ nhất là người Việt Nam là nhỏ con, thứ hai là trang phục, tướng tá nữa. Việt Nam đâu có thể nào mà anh vẽ em tướng nó cơ bắp nó vạm vỡ được. Lưu Bị đóng Tuần Thủy Hoàng. Thật luôn đó, mình công nhận là cái ông mà đóng Lưu Bị ấy, nhìn mặt cụt vãi. Ui già 8 triệu. Tôn Tử CM. Không online rồi. Mà cay một cái mà chết ở trong map thường ấy còn không được trả lính cơ. Khổ thân thế. MC Hồng Thắm. Mình cũng thích MC Hồng Thắm. Kiểu nói chuyện điệu ấy. Anh em nào mà biết cái kênh người nổi tiếng anh em xem MC Hồng Thắm. Nói chuyện kiểu đúng là cái người ta sinh ra để đọc mấy cái đấy ấy. Nói chuyện điệu đà nhưng mà nghe hay. Kẻ ăn hại triều Minh. Chuyện gì nghe dị vậy. Nội chiến cho Trấn Nguyên. Nó lại không trả được cái nịt cơ. Lấy đâu rồi cái nịt mà trả. Này rally chắc tới sáng luôn rồi. Nhưng mà mình nghĩ là xong hôm nay thì chắc là bên 92VN là chắc là cũng bay đi kha khá. Chứ làm sao mà làm hòa được. Không bay thì ở lại cũng móc mỏ phá các kiểu thôi chứ bây giờ ở lại khó lắm. Khan cặp với tướng nào tốt vậy em? Khan cặp với chắc chỉ có cặp với Saladin thôi. Chứ thật sự là ít có con nào mà cặp với Khan khỏe lắm. Ít thấy ai like mà hay đọc kênh chat như anh. Ôi rồi, em không thấy là hiện tại cái màn hình anh đâu phải làm gì đâu. Ví dụ mà anh phải đánh nhau đi thì anh còn gọi là không có thời gian đọc kênh chat, chứ còn ngồi không chém gió thì cứ đọc kênh chat chứ đâu làm gì nữa đâu. Thì bởi vậy anh có bảo hòa đâu, anh đang bảo là 92VN chắc xong pha này là phải đi thôi. Còn không thì ở lại thì cũng ở lại phá thôi, phá vài hôm mới đi. Hơi toang. Cùng là Việt Nam. Kéo xuống hả? Thì à, vãi cả Quan Vũ CM ạ. Team 92VN này 3 lần chống cả Kingdom rồi.
Thật sự thì khó nói quá. Mình thấy cái đánh qua đánh lại này à? Này đánh cái sáng mai quá. Tại vì đã đánh như này chắc chắn là mấy ngày tiếp theo không thể nào mà yên bình được các bạn. Chả lẽ ngày mai bút khiên lên, chả lẽ cái bút khiên cả ngày rồi cũng phải đi farm chứ, cũng phải đi đào game chứ. Kingdom nhiều Việt Nam hay nội chiến đấy kia đâu. Có gì từ từ nói ở cái này thì chỉ có anh bạn à thôi. Cái này thì hai ông R5 ra anh bạn à. Anh có thể cho tôi một cái để giảng hòa đi mà. Chúng ta hãy hòa giải đi mà. Nhưng mà không, mấy ông cứ phải rally vào mặt nhau cơ. Này Lai Châu dữ. Ây à, 4 tiếng rồi. Thôi chắc là hết hai cái rally này chắc là mình off thôi mọi người. Off nghỉ ngơi. Kéo xuống. Anh ở đây, mình ở Đồng Nai nhá. Ok Trấn Nguyên, thank you Trấn Nguyên nhá. Và ủng hộ mình nhá. Hiếu Nguyễn. Giờ mới ý anh em cái gì nữa. Sao nội chiến vậy anh? Có nói chung là xích mích trong cái việc đua thống đốc nha. Việt Nam là ông hoàng nội chiến game này. Thực ra tại vì chúng ta người Việt đấy, chúng ta cứ nhìn Kingdom Việt đấy. Chứ còn mà Kingdom khác mình thấy cũng nội chiến hoài à. Kingdom nào có cờ Lan Hàn là dễ nội chiến nhất. Cờ Lan Hàn thì cái giai đoạn đầu ấy, cái giai đoạn đầu lúc mà Hàn Quốc họ mới chơi ấy thì họ hay bị cái phốt đấy, chứ bây giờ mình thấy cũng nhiều Kingdom Hàn khá là ok. Này chỉ có Busku giảng hòa. Thôi mọi người ơi, chắc là mình off stream đây. Off stream thôi, hơi lâu rồi. Hy vọng mọi người có buổi xem livestream vui vẻ nhá. Anh em nào mà quên chấn like cho mình một like trước khi off nhá. Bye bye mọi người nhá. Bye bye.